Chỉ một bức ảnh cưới đã qua chỉnh sửa bằng Photoshop cũng đủ để lan truyền tin đồn về mối quan hệ bí mật 3 năm giữa Vương Khải và Đàm Tùng Vận. Ngành giải trí Trung Quốc quả thực rất bẩn thỉu. Họ rất giỏi trong việc biến những sự hợp tác bình thường thành những câu chuyện hôn nhân đầy kịch tính, bằng cách sử dụng Photoshop, suy đoán và các chủ đề đang thịnh hành. Một gói hoàn chỉnh. Khán giả biết đó là giả, nhưng họ vẫn sẵn lòng tin. Tin đồn về hôn nhân bí mật giữa Vương Khải và Đàm Tùng Vận chỉ là một chiêu trò cũ, sử dụng ảnh bìa và các hoạt động quảng cáo làm bằng chứng, đáp ứng mong muốn của công chúng về một lối sống tương tự. Sự thật không quan trọng, điều họ muốn là moi tiền từ túi bạn. Điều mà ngành giải trí Trung Quốc thích làm nhất là bóp méo một sự hợp tác bình thường giữa hai người thành một câu chuyện tình yêu đầy kịch tính, thậm chí còn đi xa đến mức chỉnh sửa ảnh cưới. Họ thật táo bạo, như thể họ nghĩ rằng cư dân mạng không có thị lực và không thể đọc được những hình ảnh bị làm mờ. Những tin đồn gần đây về hôn nhân ngoài đời thực và mối quan hệ bí mật 3 năm của Vương Khải và Đàm Tùng Vận, nói thẳng ra, chẳng có gì mới, đó chỉ là một chiêu trò cũ được đóng gói lại. Họ ghép một bức ảnh bìa hợp tác, một loạt ảnh quảng cáo và vài đoạn thông tin ngẫu nhiên, không liên quan vào các chủ đề thịnh hành, để phần còn lại cho trí tưởng tượng của công chúng. Họ thực sự nghĩ rằng lưu lượng truy cập Internet là miễn phí sao? Điều đáng phẫn nộ hơn nữa là ngay cả với những hình ảnh đã được chỉnh sửa, mọi người vẫn tin. Tại sao? Bởi vì ngày nay, mọi người không biết đến những lời nói dối. Họ yêu thích những lời nói dối đến mức họ có thể sống cả cuộc đời mình thông qua những câu chuyện giả tạo. Bạn nghĩ họ đang tìm hiểu về một mối quan hệ, nhưng thực chất họ đang trả tiền cho một trò thao túng cảm xúc đã được lên kế hoạch từ trước. Câu hỏi đặt ra là, ai đã bày trò này, và họ muốn lấy gì từ túi tiền của bạn? Trước hết, hãy nhìn vào câu chuyện bề nổi, logic rõ ràng là có sai sót. Những người ủng hộ cặp đôi này nói rằng họ đã xuất hiện cùng nhau trên trang bìa tạp chí, cùng nhau quảng cáo sản phẩm, và tương tác của họ trước ống kính rất tự nhiên. Vương Khải rất ổn định, Đàm Tùng Vận rất ngọt ngào, và họ có phản ứng hóa học mạnh mẽ, vì vậy việc họ có chuyện gì đó là điều bình thường. Nghe có vẻ hợp lý, nhưng trên thực tế, tất cả chỉ là sự hợp tác kinh doanh cơ bản trong ngành, bỏ qua cả những đánh giá cơ bản nhất. Chỉ cần người nổi tiếng xuất hiện trên cùng một chuỗi nguồn lực, các nhóm fan và tài khoản marketing có thể chỉnh sửa họ thành một cặp đôi. Hôm nay chụp ảnh bìa cùng nhau, ngày mai liên tiếp xuất hiện tại sự kiện, ngày kia thì sự hiểu ngầm của nhân viên cho thấy họ rất thân thiết ngoài đời. Kiểu lý luận này thối nát đến tận gốc rễ trong ngành, ngang với kiểu tôi thấy anh ấy mặc đồ đen, chắc hẳn anh ấy đang không vui. Chưa kể đến việc Đàm Tùng Vận đã nói cô ấy độc thân trên chương trình Trở về đồng ruộng vài tháng trước. Trong bối cảnh bình thường, điều đó khá rõ ràng, nhưng một số người lại giả vờ không nghe, quay sang nói độc thân chỉ là một tuyên bố công khai. Vậy thì nói về cô ấy làm gì? Cứ xóa cô ấy khỏi tầm mắt công chúng và để fan của cặp đôi làm bạn đồng hành AI của cô ấy. Điều tương tự cũng áp dụng cho Wang Ki. Chiêu trò phổ biến trong giới hâm mộ là đánh đồng hình ảnh công chúng ổn định với đời sống riêng tư ổn định, và dịch từ kín đáo thành có chuyện gì đó đang xảy ra. Nhưng từ kín đáo lại quá tiện lợi trong ngành giải trí Trung Quốc, nó phù hợp với bất kỳ khoảng trống khó hiểu nào. Không scandal nghĩa là kín đáo, ít hoạt động nghĩa là kín đáo, không phản hồi nghĩa là kín đáo, thậm chí im lặng cũng có thể được hiểu là thỏa thuận ngầm. Câu hỏi đặt ra là, thỏa thuận của ai đang được đồng ý? Phiên bản nào, video nào được ghi lại một cách tự nhiên, hình ảnh nào đã được chỉnh sửa? Đây chính xác là điều mà các tài khoản marketing thích làm. Đầu tiên, tung ra thông tin mơ hồ, sau đó thêm vào người biết thì biết, nhét những lời bóng gió bẩn thỉu nhất vào cấu trúc câu sạch sẽ nhất. Họ vô trách nhiệm, không để lại bằng chứng, và nếu có gì sai, họ lại cho rằng đó chỉ là do cư dân mạng hiểu sai, nếu không có gì sai, họ tiếp tục đẩy mạnh. Liệu họ có thực sự nghĩ rằng thuật toán của nền tảng là một tổ chức từ thiện, tiến hành kiểm tra đạo đức trước khi dành sự chú ý cho họ? Cái gọi là ảnh cưới đó là một ví dụ điển hình. Chỉnh sửa ảnh không phải là phát minh mới trong cộng đồng người hâm mộ, đó là một vũ khí giá rẻ đã phát triển từ các diễn đàn trực tuyến, Weibo và các siêu chủ đề thời kỳ đầu. Mẫu rất đơn giản, tìm một bức ảnh cá nhân có góc chụp tương tự, sau đó thêm phông nền đám cưới, chất liệu váy cưới và phông chữ thiệp mời, cuối cùng thêm các chú thích như người trong cuộc tiết lộ hoặc bạn bè đã ngầm đồng ý. Những thông tin nửa thật nửa giả là dễ đánh lừa người ta nhất. Tại sao mọi người luôn tin vào những bức ảnh kiểu này? Bởi vì chúng dựa vào cảm xúc chứ không phải bằng chứng. Những người tin không bị thuyết phục bởi bức ảnh, mà bởi chính mong muốn của họ. Những người muốn xem thì đã muốn xem rồi, và những người muốn chỉ trích thì đã muốn chỉ trích rồi. Bức ảnh chỉ là cái cớ để họ trút giận. Mọi người trong ngành đều biết rằng tin giả dễ bị đánh bại bởi logic, còn những vụ bê bối thực sự dễ bị đánh bại bởi thời điểm xảy ra. Nhưng hầu hết những kẻ tung tin đồn đều tránh cả hai, chỉ dựa vào sự bất đối xứng thông tin và các chiến thuật thu hút sự chú ý. Nhìn sâu hơn, sự lan truyền của những scandal tình ái của người nổi tiếng này không phải do một vài fan cuồng mà là do cả một chuỗi thị trường xám. Ở thượng nguồn là các tài khoản sử dụng nội dung và ảnh ghép do fan tạo ra để thu hút lượt truy cập,
Ở trung nguồn là các ma trận tiếp thị chịu trách nhiệm phát tán, ở hạ nguồn là những người xem thông thường và fan của các cặp đôi, cổ phần, tự tạo ra kịch tính cho riêng mình. Và cuối cùng, một số tài khoản thích những màn kịch đẩy mạnh sự cường điệu. Ngày nay, bạn không cần bằng chứng xác thực để tạo ra loại chuyện này, chìa khóa là đạt được 3 điểm: ngoại hình, sức hút và độc thân. Miễn là hai người có vẻ hợp nhau và thế giới bên ngoài không biết nhiều về đời tư của họ, phần còn lại có thể được tưởng tượng thành cả một cuốn tiểu thuyết. Kiểu người như Vương Khải thường được liên tưởng đến trưởng thành và ổn định. Sự tương phản chị em, chó và tình yêu kín đáo, trong khi Đàm Tùng Vận là một nữ diễn viên điển hình với hình ảnh công chúng tốt, khán giả tự nhiên liên tưởng đến cô ấy với tươi mới, chân thành và ngây thơ. Bằng cách kết hợp hai hình ảnh này, các tài khoản marketing có thể tiết kiệm chi phí viết kịch bản, sử dụng hình mẫu khách hàng làm chất kết dính để tạo nên câu chuyện. Điều bẩn thỉu nhất ở đây không phải là thông tin sai lệch, mà là họ dám đưa ra những tuyên bố ngay cả khi biết không có bằng chứng xác thực. Bởi vì loại nội dung này phù hợp với thuật toán của nền tảng. Các từ khóa như mối quan hệ, hôn nhân, tình yêu bí mật và hôn nhân ngay lập tức tạo ra lượt nhấp chuột, lượt chia sẻ và những cuộc tranh luận gay gắt trong phần bình luận. Bạn có thể nghĩ rằng mọi người đang thảo luận về sự thật, nhưng nhiều tài khoản không hề quan tâm đến sự thật. Họ chỉ quan tâm đến việc thu hút lượng truy cập ngày hôm nay. Việc họ có làm rõ mọi thứ vào ngày mai hay không không quan trọng. Tài khoản vẫn còn đó, họ chỉ cần thay đổi từ ngữ và bắt đầu lại. Trước đây, các tài khoản giải trí ít nhất cũng sẽ giả vờ, nói rằng một số cư dân mạng đã tiết lộ, nhưng bây giờ họ quá lười biếng đến mức không thèm che đậy, trực tiếp tuyên bố đã được xác nhận hoặc đó là bằng chứng xác thực, giống như ai đó ở chợ đang cố bán cho bạn không khí trong túi nhựa. Điều thú vị hơn nữa là những tin đồn này dường như luôn có một vẻ ngoài khá hợp lý. Vương Khải và Đàm Tùng Vận đều là những diễn viên thực thụ, không phải kiểu người nổi tiếng liên tục gây sốt trên mạng xã hội, cũng không dựa vào việc đóng vai nạn nhân hay tỏ ra dễ thương để duy trì sự hiện diện. Vì vậy, khi họ hợp tác, người ngoài dễ dàng cho rằng chắc chắn phải có chuyện gì đó xảy ra sau hậu trường. Đây là cái bẫy nhận thức lâu đời nhất trong ngành giải trí, người nổi tiếng càng kín đáo, càng dễ bị hiểu sai, càng ít giải thích, càng dễ bị tô vẽ. Nhiều người không hiểu rằng, hình ảnh công chúng của người nổi tiếng vốn dĩ có thể bị phá vỡ. Họ có thể chỉnh tề ở nơi làm việc, nhưng không nhất thiết phải như vậy trong cuộc sống riêng tư. Và nếu thực sự có chuyện gì xảy ra trong đời tư, họ có thể sẽ không cho bạn biết. Tuy nhiên, trong miệng của những cư dân mạng thích buôn chuyện, mọi thứ đều được đơn giản hóa thành một câu duy nhất, như thể cuộc sống của họ tuân theo một kịch bản. Nếu đơn giản như vậy, các tay săn ảnh đã giàu có từ lâu, và các tài khoản marketing đã không cần phải dựa vào những tiêu đề giật gân để tồn tại. Thẳng thắn mà nói, cốt lõi của những tin đồn này không phải là Vương Khải và Đàm Tùng Vận có đang hẹn hò hay không, mà là tại sao một bức ảnh chụp chung lại khiến nhiều người tự động suy đoán lung tung đến vậy. Đằng sau đó là cả một loạt âm mưu giữa các nhóm fan và các nền tảng. Thứ nhất, fan của các cặp đôi cần những khoảnh khắc ngọt ngào. Thứ hai, các nhà phân tích dữ liệu cần nội dung. Thứ ba, các tài khoản marketing cần tăng tương tác. Và thứ tư, các nền tảng cần thời gian sử dụng của người dùng lâu hơn. Các nhóm này hợp nhau, và sự thật trở thành điều ít giá trị nhất. Một mẩu chuyện thú vị trong ngành là các mối quan hệ thực sự của người nổi tiếng thường dễ che giấu hơn công chúng tưởng tượng. Nó không cần đến các giải pháp công nghệ cao, tránh xuất hiện cùng lúc, sử dụng các đội ngũ riêng biệt, giảm thiểu các thỏa thuận kinh doanh chung, và thậm chí giữ kín các lần xuất hiện trước công chúng đều có thể thực hiện được. Ngược lại, bằng chứng áp đảo thường giống như một màn khói, càng ồn ào thì càng có nhiều khả năng nó được cố tình tung ra để bạn xem cho vui. Xét cho cùng, những người thực sự tinh ý thường không vội vàng khoe khoang sự giàu có của mình. Còn với bức ảnh đã qua chỉnh sửa được cho là ảnh cưới, trong giới chuyên môn, nó được coi là một nỗ lực lừa đảo cấp thấp. Những người thực sự muốn có vẻ ngoài chân thực sẽ tỉ mỉ chỉnh sửa ánh sáng, bóng tối, làm mờ cạnh và kết cấu ra, thậm chí kết hợp các đoạn phim từ cùng một sự kiện để tạo hiệu ứng liền mạch. Tuy nhiên, nhiều bức ảnh lan truyền rõ ràng được làm rất kém chất lượng, với tỷ lệ không chính xác, sự hòa trộn khuôn mặt không tự nhiên và phông nền rõ ràng bị lệch, ngay cả những kỹ thuật chỉnh sửa ảnh cơ bản nhất cũng trở nên lộn xộn. Nhưng chính điều này lại gây tổn hại nhất trong cộng đồng người hâm mộ. Nó không nhằm mục đích đánh lừa người bình thường, nó được thiết kế để khiến những người vốn đã nghi ngờ cảm thấy bất an. Trong tâm lý học, điều này được gọi là thiên kiến xác nhận, trong ngành giải trí, nó được gọi là thiên kiến cung cấp thông tin. Nếu bạn muốn bằng chứng, nó sẽ cung cấp cho bạn thứ trông giống như bằng chứng. Nếu bạn muốn một câu chuyện, nó sẽ cung cấp cho bạn thứ trông giống như một câu chuyện. Cuối cùng, sự thật không quan trọng, điều quan trọng là chu kỳ cảm xúc đã hoàn tất. Loại chiến thuật này không phải là mới. Hơn một thập kỷ trước, vào khoảng thời gian Dương Mịch và Lưu Khai Vi ly hôn, đã có vô số lời đồn đoán về những vấn đề hôn nhân, đồ dùng cá nhân, lịch trình và những thông tin được cho là người trong cuộc của họ. Nhiều người khi đó đã phán xét dựa trên suy nghĩ tôi không nghĩ điều đó có thể xảy ra. Nhưng khi bước ngoặt thực sự đến, hầu hết những tiết lộ gây sốc trước đó đều hoàn toàn vô căn cứ. Nhìn lại xa hơn,
Từ khi Phan冰冰và Lý Trần công khai tuyên bố chia tay, đã có vô số lời khẳng định kiểu đã có dấu hiệu từ trước và mối quan hệ này đã định sẵn thất bại ngay từ đầu. Nhìn lại ngày nay, hầu hết những điều này đều là định kiến sau sự việc, bằng chứng xác thực thực sự rất khan hiếm. Rồi đến giai đoạn xoay quanh Angelababy và Hoàng Hiểu Minh. Cuộc hôn nhân, ly hôn, những lần xuất hiện cùng nhau trước công chúng, sinh nhật và con cái của họ đều bị mổ xẻ và phân tích đi phân tích lại nhiều lần. Nhiều người nghĩ rằng họ đang theo đuổi sự thật, nhưng trên thực tế, họ đang góp phần tạo thêm cảm xúc cho ngành công nghiệp giải trí đang bị chia rẽ. Chiến thuật của ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc chưa bao giờ được cập nhật, chỉ là tốc độ lan truyền hiện nay nhanh hơn, và ngay cả những câu chuyện bịa đặt cũng bắt đầu ưu tiên tính thời sự. Một sự tương phản tàn nhẫn hơn nữa là những trường hợp phê giờ tinh vi hơn. Những nhóm có chút thông minh, khi đối mặt với tin đồn hẹn hò, hoặc là hoàn toàn phớt lờ chúng, để cho sự ồn ào tự lắng xuống, hoặc họ sử dụng các thỏa thuận công việc để hoàn toàn tách biệt người này với người kia, không để lại chỗ cho sự mơ hồ. Ngược lại, cách tiếp cận tồi tệ nhất là cố gắng gặt hái lợi ích từ một mối quan hệ lãng mạn trong khi duy trì một hình ảnh duy nhất, hợp tác và gắn bó với nhau, rồi ngay lập tức tách rời khi mọi việc không suôn sẻ. Kiểu hoạt động này dễ thất bại nhất vì nó coi công chúng như mồi nhử. Lý do tin đồn xung quanh Vương Khải và Đàm Tùng Vận lan rộng phần lớn là do sự hợp tác của họ quá bình thường đến mức tạo ra nhiều kẽ hở cho các tài khoản marketing bịa đặt câu chuyện. Sự kết hợp càng bình thường thì càng dễ bị giật gân. Công chúng thích nhìn thấy những người đáng kính rơi vào những khuôn mẫu dập khuôn, và các tài khoản marketing chuyên nhồi nhét những khuôn mẫu dập khuôn này bằng những chi tiết hấp dẫn, bởi vì ai cũng tin vào điều đó. Đừng quên, còn có một lớp thực tế hơn nữa. Ngay cả khi người nổi tiếng có những mối quan hệ cá nhân thực sự, thế giới bên ngoài có thể không có quyền biết điều đó. Ngành công nghiệp giải trí rất giỏi trong việc đóng gói các mối quan hệ công việc thành mối quan hệ cá nhân, và mối quan hệ cá nhân thành mối quan hệ kinh doanh, thao túng chúng để thu lợi từ cả hai phía. Hôm nay có tin đồn họ đang hẹn hò, ngày mai lại có tin đồn họ đã kết hôn, ngày kia thì lại là thực chất chỉ là hợp tác theo hợp đồng mớ hỗn độn. Thông tin này gây ra rắc rối. Và những người hạnh phúc nhất không phải là fan của các cặp đôi, mà là những tài khoản kiếm sống bằng cách kích động xung đột, bởi vì chừng nào còn tranh cãi, sẽ luôn có người chỉ trích, bênh vực và tấn công trong phần bình luận, và nền tảng đó sẽ tiếp tục quảng bá nội dung của bạn. Cái gọi là lời giải thích thường chỉ là dọn đường cho làn sóng cường điệu tiếp theo. Những gì bạn đang thấy không phải là một tin tức, mà là cả một dây chuyền sản xuất. Nhìn xa hơn, điều đầu tiên mà các đối thủ cạnh tranh ngửi thấy không phải là chuyện tình cảm, mà là các chủ đề đang thịnh hành. Khi những tin đồn như vậy xuất hiện, các thương hiệu thường là những bên nhạy cảm nhất. Các hợp đồng quảng cáo xuất hiện trên tạp chí, quảng bá cho các bộ phim truyền hình sắp ra mắt và lịch phát sóng trực tiếp đều được theo dõi chặt chẽ nội bộ. Không ai muốn bị liên quan đến điều gì đó mà không có bằng chứng cụ thể, đặc biệt là đối với các doanh nghiệp cần doanh thu ổn định. Càng nhiều tranh cãi, càng có nhiều khả năng dẫn đến thời gian giám sát. Cộng đồng người hâm mộ thậm chí còn hỗn loạn hơn. Fan của cặp đôi bận rộn, tổng hợp những khoảnh khắc ngọt ngào, fan của từng cá nhân bận rộn xóa bài đăng và kiểm soát bình luận, đội ngũ dữ liệu bận rộn thao túng hashtag, và những người quan sát bình thường theo dõi toàn bộ sự hỗn loạn này như một cuộc họp trong phần bình luận. Bạn nghĩ điều này chỉ liên quan đến hai người? Thật nực cười. Rõ ràng đây là cả một ngành kinh doanh được thúc đẩy bởi sự suy đoán, cảm xúc và ảo tưởng. Cuối cùng, lý do những tin đồn về Vương Khải và Đàm Tùng Vận lan truyền dễ dàng như vậy không phải vì chúng đúng sự thật, mà vì chúng thuận tiện. Những tin đồn này đủ tiện lợi để phù hợp với trí tưởng tượng của rất nhiều người rằng những người nổi tiếng kín tiếng chắc chắn phải có một câu chuyện đằng sau, phù hợp với chiến thuật tung tin gây sốc trước, rồi tung đòn kết liễu của các tài khoản marketing, và phù hợp với thói quen lấp đầy mọi khoảng trống trong câu chuyện của người hâm mộ. Thật không may, trí tưởng tượng càng lớn, chúng ta càng xa rời sự thật. Trong khi mọi người chỉ trích ngành giải trí Trung Quốc là bẩn thỉu, họ cũng đang tiếp thêm dầu vào lửa, không ai thực sự trong sạch. Tin đồn trong ngành giải trí Trung Quốc không cần bằng chứng, chúng chỉ cần ai đó sẵn sàng gật đầu, sẵn sàng chia sẻ, sẵn sàng hoàn thiện nửa sau của câu chuyện bằng một bức ảnh đã được chỉnh sửa. Bạn nghĩ rằng bạn chỉ đang thưởng thức chuyện phiếm, nhưng thực chất bạn chỉ đang tiếp thêm lưu lượng truy cập cho người khác. Nếu Vương Khải và Đàm Tùng Vận thực sự có chuyện gì đó, thì không phải các tài khoản marketing biết trước, không phải một bức ảnh mờ nhạt đưa ra thông báo chính thức, và bạn cũng không có quyền sắp xếp hôn nhân cho họ trong phần bình luận. Điều thực sự cần theo dõi không phải là bản thân những lời đồn thổi, mà là cách những người này truyền tải chúng đến bạn.